Bộ phim Lâm Sung từng được phát sóng trên đài truyền hình trong những năm đầu của thập niên 90 và có lẽ vào thời điểm đó, không ít người xem biết rằng đây là một sản phẩm của TVB. Dù đã trôi qua nhiều năm, chất lượng hình ảnh không thể so sánh với HD như hiện nay. Trang phục và trang điểm của các nhân vật đã lỗi thời, nhưng những ấn tượng về chàng lãng tử Yến Thanh phong tình, nàng Lý Sư Sư đẹp như tiên nữ, giáo đầu Lâm Sung oai dũng và Minh Châu kiên cường vẫn luôn sống mãi trong lòng khán giả. Câu chuyện của Lâm Sung không chỉ là về những tình tiết lãng mạn, mà còn đậm chất võ thuật và những trận đấu quyết liệt. Dưới bàn tay tài năng của đạo diễn và ekip sản xuất, mỗi tình tiết trong bộ phim đều được xây dựng một cách tỉ mỉ, từ những cuộc truy đuổi đầy kịch tính đến những cuộc đối đầu giữa các nhân vật chính và phản diện. Nhưng điều thú vị nhất là cách mà bộ phim này vẫn giữ được sức hút qua thời gian. Dù đã trải qua nhiều biến cố và tiến hóa của ngành công nghiệp điện ảnh, Lâm Sung vẫn là một phần không thể thiếu trong ký ức của những người yêu mến phim cổ trang Trung Quốc. Có lẽ, điều đó là nhờ vào sự độc đáo và cuốn hút của các nhân vật, cũng như sức mạnh của câu chuyện mà họ đã sống trong lòng khán giả suốt hàng thập kỷ. Cao Hùng trong vai Lâm Sung. Khán giả ghi nhớ nhân vật giáo đầu Lâm Sung do Cao Hùng thể hiện với sự oai phong, lẫm liệt và mạnh mẽ. Với khuôn mặt vuông vắn và ngoại hình rắn giỏi, Cao Hùng đã thể hiện một cách xuất sắc sự phong trần của Lâm Sung, tạo ra một hình tượng đầy ấn tượng và sâu sắc trong lòng khán giả. Dù không có vẻ ngoại hình điển trai và tài năng như Yến Thanh của Thang Chấn Nghiệp, nhưng hình ảnh của nhân vật Lâm Sung vẫn đọng lại trong lòng khán giả như một biểu tượng mạnh mẽ, bước đi mạnh mẽ giữa tuyết trắng, không chịu khuất phục trước bất kỳ sức mạnh ác độc, cường quyền và bất công nào, tạo nên một hình ảnh đẹp khó quên. Cao Hùng tên thật là Hà Diệu Thâm, sinh năm 1947 tại Quảng Đông. Thời niên thiếu từng bị đánh bại bởi võ sĩ nổi tiếng Trần Tú Trung trong những năm 60 của thế giới. Phim võ hiệp cung phu rất phổ biến, vì vậy các công ty điện ảnh lớn thời đó cũng cần rất nhiều diễn viên võ công. Vì vậy, để kiếm sống, Cao Hùng liền cùng với các anh em cùng môn như Bạch Bưu và Trần Quan Thái vào năm 1968 tham gia lớp đào tạo kỹ năng diễn xuất của Xô. Sau khi nhập học thành công, Cao Huynh đã làm diễn viên đóng thế mấy năm sau đó, mãi đến những năm 70 mới từ từ bắt đầu chuyển vai trò. Anh đóng một số phim của Thiệu Thị. Đồng thời, ngành công nghiệp truyền hình trong thời kỳ đó đã bắt đầu phát triển mạnh mẽ. Cao Hùng cũng kịp thời gia nhập giới truyền hình, bắt đầu phát triển hai chiều. Vào đầu những năm 80, ATV đã giới thiệu phim Hoắc Nguyên Giáp, Tại Địa Ân Tình. Ngoài ra còn có các bộ phim truyền hình như Dạ Điêu Anh Hùng Truyện và Thần Điêu Hiệp Nữ do TVB sản xuất. Một số vai phụ của anh ấy có thể được nhìn thấy trong các bộ phim cung phu như Tân Thiên Lang Bát Bộ và Kỳ Môn Độn Giáp. Khi dần dần có một chút danh tiếng trong làng phim, đài truyền hình TVB cũng chính thức gửi lời mời cho ông vào năm 1986. Mà ở điện ảnh truyền hình dưới màu mẫm lăn lộn mười mấy năm, Cao Hùng cũng cuối cùng cũng chờ đến cơ hội, không chỉ đóng vai anh hùng số 1 trong bộ phim Anh Hùng Bản Sắc của Ngô Vũ Sâm năm đó. Hơn nữa trong bộ phim truyền hình TVB Lâm Sung, anh cũng đóng vai chính là nam diễn viên báo đầu tử Lâm Sung. Nhưng điều đáng tiếc hơn là khán giả đều phản ứng bình thường. Ngoài ra, vai trò mà TVB sắp xếp cho anh ngày càng bị gạt ra ngoài lề xã hội. Vì vậy, để thoát khỏi sự bối rối này, năm 1989, ông rời khỏi TVB và trở lại ATV. Cho đến nay, Cao Hùng cũng mở ra một thời kỳ đỉnh cao khác trong sự nghiệp. Trần Mẫn Nhi trong vai Trương Minh Châu. Khi xem phim Lâm Sung, người xem ban đầu thường chỉ chú ý đến nhan sắc tuyệt vời của Lý Sư Sư, nhưng đôi khi lại quên mất về sự hiện diện mạnh mẽ của nhân vật nữ chính khác đến Trương Minh Châu. Minh Châu được mô tả là một cô gái thẳng thắn, can đảm, hoàn toàn khác biệt so với hình ảnh dịu dàng của Lý Sư Sư. Mặc dù đã bước vào Lâm gia nhưng cô không được chồng yêu thương, nhưng dần dần, qua thời gian, nhân vật của Minh Châu đã tỏa sáng không chỉ bởi vẻ đẹp bề ngoài mà còn bởi tính cách mạnh mẽ, kiên định và lòng trung thành không đổi dành cho Lâm Sung. Tình yêu chân thành của cô đã từ từ làm tan chảy trái tim lạnh lẽo của chàng giáo đầu, và hình ảnh của Minh Châu bước đi bên cạnh chồng trong những cảnh tuyết phủ trắng xóa, vượt qua mọi khó khăn thể xác và tinh thần, đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả, khiến họ không thể quên được. Ngoài sự nổi tiếng trên màn ảnh, vào những năm 80, Trần Mẫn Nhi cũng là một trong những ngôi sao hàng đầu của làng điện ảnh, với sự góp mặt đáng kể trong nhiều tác phẩm đình đám. Tuy nhiên, cuộc đời của cô lại chứa đựng những thử thách không ngờ khi cô gặp gỡ và kết hôn với nam diễn viên tài năng Liêu Khải Chí. Thử thách đau lòng đến với gia đình khi con trai của họ, người mới chỉ 5 tuổi, phải chiến đấu với căn bệnh ung thư. Mặc dù đã cố gắng hết sức, nhưng vào năm 2006, họ đối diện với bi kịch khi phải tiễn đưa con mình ra đi. Những năm tiếp theo không dễ dàng hơn khi Liêu Khải Chí, chồng của Trần Mẫn Nhi, phải đối mặt với căn bệnh ung thư dạ dày đầy quyết liệt. Trong bài phát biểu tưởng nhớ chồng, Trần Mẫn Nhi chia sẻ về tình yêu và sự hy sinh của ông, nói rằng, là một diễn viên, anh ấy đã cố gắng hết sức để hoàn thành mọi kỳ vọng, nhưng với tư cách là một người cha, anh ấy đã làm việc vất vả để trang trải cho việc học của các con chúng tôi và dành cho chúng thời gian và sự quan tâm của mình. Trần Mẫn Nhi tiếp tục chia sẻ về những cảm xúc cuối cùng của chồng mình. Liêu Khải Chí không muốn rời xa gia đình vì anh yêu thương họ rất nhiều và cảm thấy tội lỗi vì không thể hoàn thành trách nhiệm của một người chồng đến cùng. Anh liên tục khóc trong phòng bệnh và khi đối mặt với những giây phút cuối cùng của cuộc đời, anh không muốn chia tay vì anh không thể buông bỏ các con trai của chúng tôi và tôi. Điều này là một bài học về tình yêu và sự hy sinh không ngừng của một người cha và chồng. Mặc dù đã nỗ lực hết mình, nhưng cuối cùng,
Liêu Khải Trí cũng phải chấp nhận sự ra đi bệnh ung thư dạ dày vào ngày 28 tháng 3 ở tuổi 66. Trong bức tranh bi thương của sự mất mát và hy sinh, Trần Mẫn Nhi trở thành một biểu tượng của sự mạnh mẽ và kiên cường. Bằng sự bình tĩnh và lòng biết ơn, cô chia sẻ những kỷ niệm và giá trị của một tình yêu và một gia đình không thể nào quên. Những lời tưởng nhớ của Trần Mẫn Nhi không chỉ là về một người chồng và cha, mà còn là về một người bạn đồng hành trong cuộc đời. Bằng cách này, cô đã góp phần ghi lại những giá trị và tinh thần mà Liêu Khải Trí đã mang lại cho cuộc sống của họ. Thăng Chấn Nghiệp trong vai Yến Thanh. Từng là thành viên trong ngũ hổ tướng ở TVB một thời, Thăng Chấn Nghiệp lại có tuổi xế chiều cơ cực, cuộc đời chìm nổi đến xót xa. Thăng Chấn Nghiệp gia nhập TVB vào thập niên 80, anh là một trong 5 thành viên của nhóm diễn viên ngũ hổ tướng, gồm có Huỳnh Nhật Hoa, Lưu Đức Hoa, Miêu Kiều Vĩ, Lương Triều Vĩ. Nam diễn viên có ngoại hình thư sinh, lãng tử và thường được giao các vai đại hiệp trượng nghĩa. Trong đó, vai diễn chàng anh hùng lãng tử Yến Thanh trong Lâm Xung năm 1986 từng chiếm được nhiều tình cảm của công chúng. Yến Thanh của Thăng Chấn Nghiệp khiến người xem nhớ mãi bởi ngoại hình hào hoa phong nhã và sự trung tình của nhân vật. Đẹp trai, hào hiệp và tạo thiện cảm cho khán giả, vai diễn này đã được các bà nội trợ thời đó yêu mến. Tới độ khi ra đường, họ còn thường xuyên gọi anh bằng cái tên lãng tử Yến Thanh này. Sự nghiệp của Thăng Chấn Nghiệp so với 4 người còn lại trong ngũ hổ tướng của thật là không bằng. Anh có ngoại hình, có diễn xuất tốt, nhưng lại không gặp thời và bật lên cao như 4 người kia. Sang thập niên 90, tên tuổi của Thăng Chấn Nghiệp dần đi xuống khi anh quyết định qua đại lục lập nghiệp. Nhiều năm trôi qua, nam tài tử giờ chỉ đóng vai phụ trong phim đại lục, là diễn viên hạng B không có danh tiếng. Về đời tư, Thăng Chấn Nghiệp trải qua nhiều sóng gió trong chuyện tình cảm. Nổi bật nhất chính là mối tình với cố ngôi sao ông Mỹ Linh. Năm 1982, cả hai cùng tham gia phim Thập Tam Muội và nảy sinh phim Giả Tình Thật từ đó. Họ nhanh chóng công khai và được khen ngợi là cặp trai tài gái sắc của TVB. Cứ ngỡ mọi chuyện sẽ êm đềm, cho đến khi danh tiếng cả hai gia tăng. Mỗi người lúc này đều có công việc riêng của mình, ít có thời gian gặp nhau. Thăng Chấn Nghiệp lại bị đồn đại trăng hoa, khiến cho ông Mỹ Linh càng dùng những cách giữ chặt anh hơn nữa. Việc này càng làm mối quan hệ của cả hai thêm mâu thuẫn và căng thẳng. Vì buồn tình mà ông Mỹ Linh dần sa vào rượu chè, dẫn tới hình tượng trong sáng mà cô xây dựng bị ảnh hưởng. Đỉnh điểm vào ngày 11 tháng 5 năm 1985, khi cả hai cùng tham gia một buổi tiệc, Thăng Chấn Nghiệp vì thấy nữ diễn viên nhảy với người khác mà anh đã mời Ngô Quân Như nhảy cùng. Việc này chỉ để ăn miếng trả miếng, chọc tức ông Mỹ Linh mà thôi. Không ngờ ngày 13 tháng 5 năm 1985, cả hai đã cãi nhau kịch liệt ở phòng hóa trang của nhà đài TVB. Ông Mỹ Linh khi đó đã nói lời chia tay Thăng Chấn Nghiệp. Sáng hôm sau, cô được phát hiện đã tự tử do dùng rượu, thuốc ngủ và mở khí ga trong nhà riêng. Ông Mỹ Linh qua đời ở tuổi 26. Trước khi chết, cô còn để lại dòng chữ trên cuốn lịch ở đầu giường là Darling, một love you. Đây được xem là những lời cuối cùng cô gửi tới Thăng Chấn Nghiệp. Cái chết của ông Mỹ Linh đã ám ảnh Thăng Chấn Nghiệp suốt thời gian dài. Sự nghiệp của anh lúc đó ở TVB cũng ảnh hưởng không ít. Truyền thông và khán giả chỉ trích, đổ lỗi cho nam diễn viên rất nhiều. Bản thân anh cũng đau khổ vì đã hành xử bồng bột, để người yêu tổn thương và chọn cách giải thoát là cái chết. Thăng Chấn Nghiệp đã lên tiếng thanh minh nhưng không thành công. Ông rơi vào khủng hoảng tinh thần, bỏ bê công việc. Ông thậm chí phải đi điều trị tâm lý một thời gian trước khi quyết định rời Hồng Kông sang đại lục tìm kiếm cơ hội và né tránh dư luận. 30 năm sau khi ông Mỹ Linh qua đời, Thăng Chấn Nghiệp mới đủ bình tĩnh để nhắc lại sự việc năm xưa. Ông thanh minh bản thân không phải kẻ bội bạc và những cáo buộc, nghi vấn trong quá khứ với ông là sai lầm. Mọi việc đều do sự sắp đặt của số mệnh. Tôi cũng đã chịu đựng nhiều rồi. Ông trời biết tôi là người tốt hay kẻ xấu. Những việc đã qua đó làm tôi đối diện với cuộc đời một cách tích cực hơn. Ông nhắc lại. Nói về người cũ, Thăng Chấn Nghiệp chia sẻ, tôi đã nhớ về cô ấy ông Mỹ Linh suốt bao nhiêu năm. Nếu giờ đây còn nhớ thương nhiều thì không công bằng với vợ tôi. Có rất nhiều cảnh tượng trong đời người và chẳng thể xóa được tất cả những hình ảnh trong quá khứ. Nhưng chúng ta cần nhìn vào cuộc sống trước mắt. Tôi cũng có gánh nặng gia đình. Vì thế, tôi cố gắng không muốn gợi lại chuyện này, không muốn nhắc tới cô ấy. Năm 1991, anh kết hôn với nữ diễn viên Vương Khôn Đến nhỏ hơn anh 13 tuổi. Cả hai có với nhau 3 mặt con. Cuộc hôn nhân này không ồn ào và lặng lẽ trôi qua êm ấm. Cho tới năm 2001, họ ly hôn. Dù vậy, giữa họ vẫn có sợi dây kết nối đó là 3 con nhỏ. Vì vậy, Thăng Chấn Nghiệp vẫn đều đặn chu cấp tiền, quan tâm vợ cũ và các con. Vợ cũ Khương Khôn của nam diễn viên cũng không tiếc lời khen ngợi ông. Thăng Chấn Nghiệp là một người đàn ông có trách nhiệm, tôi coi anh ấy như người thân của mình. Mặc dù anh ấy sống ở đại lục nhưng vẫn thường trở về thăm và chu cấp tiền cho các con. Sau khi ly hôn, Thăng Chấn Nghiệp quay trở lại với bạn gái cũ tên Thăng Quân Long. Cả hai có với nhau một con trai tên Thăng Quân Long dù không đăng ký kết hôn. Đến năm 2008, khi đã ở tuổi 50, Thăng Chấn Nghiệp gây bất ngờ khi tái hôn với người phụ nữ nhỏ hơn ông 25 tuổi tên Văn Tịnh. Tháng 9 cùng năm, họ chào đón cặp con gái sinh đôi tên Thăng Điềm Điềm và Thăng Viên Viên ra đời. Được biết, Văn Tịnh là một người phụ nữ rất tài năng. Cô
cô từng là người điều hành và đảm nhận chức giám đốc của một công ty truyền thông. Thời điểm cả hai công khai đến với nhau, họ từng nhận không ít phản đối vì khoảng cách tuổi tác. Tuy nhiên, sau nhiều năm chung sống hạnh phúc, Thang Chấn Nghiệp và Văn Tịnh nhận được nhiều cảm tình của khán giả. Họ trở thành gia đình hình mẫu trong làng giải trí. Ngoài hai người con lớn đã trưởng thành, hiện Thang Chấn Nghiệp vẫn phải có trách nhiệm nuôi dạy 4 người con. Cuộc sống không quá khó khăn, nhưng ở tuổi 64, ông vẫn phải miệt mài làm việc để đủ kinh tế chăm lo cho vợ và các con. Ở tuổi xế chiều, ông không thể tham gia đóng phim như trước mà chỉ có thể chạy show tại các tụ điểm nhỏ, quảng cáo cho các sản phẩm. Năm 2021, truyền thông Hoa ngữ đưa tin, Thang Chấn Nghiệp biểu diễn tại một đám cưới. Dù đã có tuổi và không còn điển trai như xưa nhưng Yến Thanh nức tiếng một thời vẫn vui vẻ giao lưu, trò chuyện với khán giả. Nếu so với các ngũ hổ tướng còn lại thì của thật, Thang Chấn Nghiệp vừa mất đi danh tiếng bên điện ảnh, cũng vừa mất đi nhan sắc một thời. Lúc này chỉ còn là một ông già vẫn mang gánh nặng nuôi gia đình trên vai. Bù lại, các con của Thang Chấn Nghiệp cũng quyết chí học hành, đó cũng là tự hào của anh. Thích Mỹ Trân trong vai Lý Sư Sư. Khi nhắc đến bộ phim Lâm Xung, không thể không kể đến vẻ đẹp và tài năng của nàng Lý Sư Sư, người tài sắc vượt trội và không bao giờ hy sinh danh dự vì sự nghiệp ở chốn lầu xanh. Với khán giả Việt Nam thời bấy giờ, thế giới của phim cổ trang là một thế giới mới lạ và hấp dẫn, và Lý Sư Sư do Thích Mỹ Trân thể hiện đã mang lại một sức hút đặc biệt. Vẻ đẹp mong manh, yểu điệu, cùng với nhan sắc chim sa cá lặn của Lý Sư Sư đã ghi dấu trong lòng khán giả, ngay cả khi họ chỉ có thể nhìn thấy nàng qua những bức ảnh đen trắng của thời xưa. Thích Mỹ Trân, sinh năm 1962, trong một gia đình khá giả ở Hồng Kông. Từ nhỏ, cô đã được cha mẹ hết mực yêu thương, chăm sóc như một nàng công chúa. Dù được hướng theo nghiệp kinh doanh của gia đình nhưng cô lại có hứng thú với nghệ thuật hơn. Khi đầy 18 tuổi, Thích Mỹ Trân chính thức bước chân vào lớp đào tạo nghệ sĩ tại đài TVB, cùng học cùng lứa với nhiều tên tuổi đình đám như Lưu Đức Hoa, Lương Gia Huy, Trương Mạn Ngọc và Trần Ngọc Liên. Niềm đam mê diễn xuất đã thúc đẩy cô gia nhập làng nghệ thuật, không phải vì mục tiêu thay đổi cuộc sống hay gia tăng thu nhập. Năm 1986, bộ phim Lâm Xung được đài TVB ra mắt, dựa trên tiểu thuyết nổi tiếng Thủy Hử. Sự thành công của bộ phim đã làm nên tên tuổi của dàn diễn viên chính, tạo ra một làn sóng vang dội trên khắp châu Á. Bên cạnh những nhân vật anh hùng như Lâm Xung của Cao Hùng hay Yến Thanh của Thang Chấn Nghiệp, vai diễn của Thích Mỹ Trân đến Lý Sư Sư đã thu hút được sự quan tâm và yêu thích từ khán giả. Vai diễn Lý Sư Sư là bước ngoặt quan trọng trong sự nghiệp điện ảnh của Thích Mỹ Trân. Là một cô gái lầu xanh, nhưng quyết tâm bán nghệ chứ không phải bán thân, Lý Sư Sư sử dụng nhan sắc, tiếng đàn và giọng nói dịu dàng để quyến rũ các quân nhân. Tình yêu đầy ngọt ngào giữa Lý Sư Sư và Yến Thanh được hình thành. Nhưng không thể trọn vẹn khi nàng trở thành phi tần của nhà vua, không hạnh phúc trong vị trí mới. Cuối cùng, nàng chọn cái chết để đoàn tụ với Yến Thanh trong kiếp sau. Thích Mỹ Trân đã thể hiện vai diễn này trọn vẹn và hoàn hảo, với gương mặt đẹp, đường nét thanh tú và đôi mắt sáng, giàu cảm xúc, ghi dấu trong lòng khán giả qua nhiều thế hệ. Nhờ diễn xuất xuất sắc trong vai Lý Sư Sư, Thích Mỹ Trân đã trở thành đệ nhất mỹ nhân phim cổ trang của đài TVB Hồng Kông. Vai diễn này không chỉ là một thành công trong sự nghiệp của cô, mà còn là một di sản vĩnh cửu, một phần không thể thiếu trong hành trình nghệ thuật của một nữ diễn viên tài năng. Cùng với các vai diễn nổi tiếng khác như Nhạc Linh San, Ngụy Ánh Tuyết và Ngọc Như Ý, Lý Sư Sư đã cùng nhau tạo nên một chuỗi những câu chuyện để đời không chỉ là của Thích Mỹ Trân mà còn là của cả một thế hệ người hâm mộ điện ảnh. Trong cuộc hôn nhân vững vàng, Thích Mỹ Trân đã chọn sẻ chia cuộc đời cùng đồng nghiệp Miêu Kiều Vĩ. Mặc dù đang ở đỉnh cao của sự nghiệp, nhưng cô quyết định rời xa làng giải trí vì đã tìm thấy người đàn ông đặc biệt nhất trong cuộc đời mình. Đó chính là Miêu Kiều Vĩ, đến một trong những ngôi sao nổi tiếng nhất của thập kỷ năm 1980 tại đài TVB. Câu chuyện tình của Thích Mỹ Trân và Miêu Kiều Vĩ bắt đầu từ thời cùng nhau học lớp diễn xuất tại đài TVB. Thời điểm đó, Miêu Kiều Vĩ đã thu hút sự chú ý của mọi người bởi vẻ ngoài lôi cuốn. Tuy nhiên, Thích Mỹ Trân không để ý đến người bạn học điển trai này. Cho đến năm 1982, khi họ có cơ hội hợp tác trong phim You Only Little Wasi, duyên phận bắt đầu đan xen giữa họ. Sau 2 năm từ lần hợp tác đầu tiên, tình cảm của họ đã trở nên rõ ràng và được công khai trước công chúng. Vào năm 1990, sau 8 năm gắn bó, Thích Mỹ Trân và Miêu Kiều Vĩ đã tổ chức một lễ cưới hoành tráng, được chứng kiến bởi toàn bộ làng giải trí Hồng Kông. Sau khi kết hôn, Thích Mỹ Trân chọn tham gia thêm một số dự án điện ảnh trước khi rời bỏ giới giải trí để hoàn thành vai trò người vợ và người mẹ. Hai vợ chồng đã cùng mở một chuỗi cửa hàng mắt kính thời trang mở rộng sang nhiều quốc gia trong khu vực Đông Nam Á và Trung Quốc. Họ đã chào đón 2 thiên thần nhỏ, một trai và một gái, vào gia đình. Trong một cuộc phỏng vấn vào năm 2010, Miêu Kiều Vĩ đã chia sẻ về hành trình hôn nhân của họ, bao gồm cả những thử thách. Vợ tôi luôn tin tưởng và sẵn lòng tha thứ. Thái độ đó không chỉ giúp giảm bớt mọi vấn đề, mà còn làm tôi nhận ra trách nhiệm của mình trong mối quan hệ. Anh chia sẻ, biểu hiện lòng biết ơn với người bạn đời của mình. Đến ngày hôm nay, Miêu Kiều Vĩ và Thích Mỹ Trân vẫn là biểu tượng vững chắc của làng giải trí Hồng Kông, với hơn 30 năm cùng nhau đi qua bao thăng trầm. Theo lời của tài tử 63 tuổi, hạnh phúc êm đềm trong hôn nhân của họ là kết quả của sự nhẫn nhịn,
kiên nhẫn và lòng bao dung dành cho đối phương. Khi nói về người đồng hành của mình, Miêu Kiều Vĩ bày tỏ lòng biết ơn và tình cảm ngọt ngào. Trong cuộc sống, ai cũng sẽ trải qua tuổi già và sự phai nhạt của vẻ đẹp theo thời gian. Như một người đàn ông, tôi luôn nhận thức trách nhiệm của mình đối với vợ mình. Bà Sada ở bên cạnh tôi suốt nhiều năm và tôi không bao giờ bỏ rơi cô ấy hoặc mối quan hệ của chúng tôi chỉ vì sự biến đổi bên ngoài. Thích Mỹ Trân và tôi đã trải qua bao thăng trầm và tôi sẽ dành sự quan tâm và chăm sóc cho cô ấy trong những năm tháng còn lại của cuộc đời. Ngày nay, ở tuổi U60, dấu vết của thời gian đã khắc sâu trên gương mặt của Thích Mỹ Trân, nhưng vẻ đẹp của một mỹ nhân vẫn tỏa sáng. Năm 2008, cô quay lại với làng giải trí và tham gia vào một số dự án như Con đường Phú Quý năm 2009, Long Sống Chồng năm 2010 và 72 người thuê nhà trọ năm 2010. Là tôi sẽ ước mạng, để lại cái thứ chậm, để lại cái thứ chậm. Hoàng thượng, người đàn bà này nhất định biết được mình tội không thể tha thứ, muốn tha thứ hoàng thượng lại không có cách, cho nên mới có nói đó con tâm bụng là công dục của hoàng thượng, để hoàng thượng sống không được yên. Hoàng thượng đừng có mắc mưu, hoàng thượng, người đàn bà này. Lưu Giang trong vai Cao Cầu. Sư, sao em có thai cũng không kêu người báo cho tầm biết hả? Lưu Giang sinh ngày 24 tháng 8, 1946, 74 tuổi, tại Hồng Kông thuộc Anh. Rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong làng điện ảnh Hồng Kông đều gọi Lưu Giang là thầy. Không chỉ vì tuổi nghề mà còn vì những cống hiến của ông trong làng điện ảnh. Lưu Giang xuất thân là diễn viên kinh kịch, năm 12 tuổi đã đến tận Đài Loan để học tập và quay về Hồng Kông vào năm 1966. Tuy nhiên việc kinh kịch không phát triển được nên ông chuyển sang làm chỉ đạo võ thuật điện ảnh, rồi làm công việc lồng tiếng trong một thời gian mới chính thức thử sức với diễn xuất. Trước khi đầu quân cho TVB, Lưu Giang từng làm việc cho vài đài nhỏ và quay không ít bộ phim. Mãi đến năm 1981, Lưu Giang mới chính thức gia nhập TVB. Từ đó đến nay Lưu Giang vẫn cống hiến không ngừng nghỉ cho TVB và là một trong những nghệ sĩ trung thành nhất khi chưa từng rời khỏi nhà đài. Nhắc đến Lưu Giang, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến hàng loạt vai diễn nổi tiếng của ông. Ông xuất hiện trong khoảng 300 phim Hong Kong. Ông đóng nhiều phim kinh điển của TVB như Anh hùng xạ điêu 1983, Vai Hoàng Nhan Hồng Liệt, Lộc Đỉnh Ký 1984, Lâm Xuân 1986 trong vai Cao Cầu, ỷ Thiên Độ Long Ký 1986, Cái Thế Hào Hiệp, Đại Thời Đại, Thần Điêu Đại Hiệp 1995, Tiếu Ngạo Giang Hồ 1996 vai Hướng Vấn Thiên, 30 ngày điều tra. Những năm gần đây ông đóng thập nhị truyện thuyết, Đồng Minh, Tài Thần Giá Đáo, Lý Tự Thành trong Thuyết Sơn Phi Hồ, Thượng Tránh Bằng trong Nối Nghiệp. Cống hiến nhiều năm như thế nhưng Lưu Giang rất ít khi nhận được sự công nhận của nhà đài. Mãi đến năm 2013, ông mới được giải diễn viên kiệt xuất của TVB và giải thành tựu vào năm 2014 ở Malaysia. Năm 2018, Lưu Giang bất ngờ được đề cử giải thị đế với vai Cốc Gia trong Cuộc Chiến Nữ Quyền. Không thể chịu nổi lịch làm việc dày đặc và lấy đêm làm ngày của TVB, nam diễn viên Lưu Giang đã quyết định giải nghệ và ngưng làm việc với nhà đài để tận hưởng tuổi già. Nam diễn viên Lưu Giang năm nay đã 74 tuổi. Tính đến hiện tại ông đã hoạt động trong làng giải trí được 53 năm. Trên HK01, Lưu Giang cho biết hứng thú đóng phim xong buộc rời nhà đài từ ngày 15 tháng 1. Ở tuổi ngoài 70, ông thường làm việc đến nửa đêm, rạng sáng, thậm chí có hôm buổi sáng mới quay phim xong, phải tự lái xe về trong trạng thái lờ đờ. Nếu công ty điều xe đưa đón, dù giảm lương tôi còn có thể chấp nhận. Nhưng bây giờ tiền lương còn không đủ nuôi xe, làm sao tiếp tục làm việc, nghệ sĩ gạo cội nói. Lưu Giang kết hôn năm 1973, có một con trai. Quan Lễ Kiệt trong Hoàng đế Tống Huy Tông. Quan Lễ Kiệt sinh ngày mùng 5 tháng 2 năm 1962 tại Hồng Kông. Anh có 2 anh trai và 1 chị gái, đã theo học trường cao đẳng Anh ngữ sưu tầm, Rome ở thành phố Taikoo trong những năm đầu, và nghệ sĩ giải trí Doãn Thiên Chiếu là bạn học cấp 3. Quan Lễ Kiệt tham gia khóa đào tạo nghệ sĩ TVB lần thứ 11 năm 1981, cùng lứa có Lương Chiều Vĩ, Châu Tinh Trì, Âu Dương Trấn Hoa, Ngô Trấn Vũ, Trương Triệu Huy. Khóa học chia làm 2 ca, ca tối dành cho những ai không thể học ca sáng như Châu Tinh Trì và Ngô Trấn Vũ. Sau khi tốt nghiệp, lứa nghệ sĩ cùng khóa Anh đều có cơ hội, ví dụ như Lương Chiều Vĩ được đóng vai em trai của Thăng Trấn Nghiệp trong phim Hương Thành Lãng Tử, Quan Lễ Kiệt thì đóng vai con trai của Uông Minh Thuyên trong phim Tình Yêu và Đam Mê. Cứ ngỡ tương lai của mình sáng lạng vì ngay tác phẩm đầu tiên đã có vai diễn, nào ngờ đến bộ phim thứ 2, Quan Lễ Kiệt bị đẩy xuống làm diễn viên quần chúng, đi qua đi lại trước máy quay. Suốt 2 năm sau đó, anh rất nản vì toàn phải diễn những vai bé, thậm chí không có thoại. Năm 1984, anh được TVB giao vai Cao Chí Hào, vì anh chàng này rất thư sinh, công tử bột nên bị đồng nghiệp gọi là chị Hảo. Trong bộ phim Tân Trác Sư Huynh Cảnh sát mới ra trường, đó là nhân vật phản diện khá ấn tượng.
Thật ra, anh chỉ là người thế vai vì diễn viên được chỉ định đóng Cao Chí Hào là Chim Bỉnh Hy nhưng do bị kẹt phim nên mới về tay anh. Dù nhặt vai nhưng anh xem đây là chiếc phao cứu sinh sau 2 năm sự nghiệp mờ nhạt, hoặc sẽ tiếp tục theo nghề, hoặc sẽ bỏ hẳn công việc mình theo đuổi nếu lại thất bại. Vì thế, anh đã bỏ rất nhiều thời gian để chuẩn bị cho nhân vật Cao Chí Hào. Phim chưa quay nhưng anh đã nhập vai, tự nhủ rằng Minh đang rất yêu Tạ Dĩnh Chi. Trương Mạn Ngọc đóng và thắt chặt sợi dây tình cảm với nghệ sĩ Lưu Đan, người đóng vai chú ruột của Cao Chí Hào. Anh còn gặp riêng Lương Triều Vĩ để trao đổi, mong muốn anh ấy cùng giúp anh vì vai Cao Chí Hào và nhân vật Trương Vĩ Kiệt của Lương Triều Vĩ có nhiều phân đoạn đóng chung. Đúng là Cao Chí Hào đã tạo nên tên tuổi Quang Lễ Kiệt, mãi đến nay vẫn có khán giả gọi anh là chị Hảo. Nội dung phim xoay quanh chàng trai trẻ Trương Vĩ Kiệt Lương Triều Vĩ. Anh là một người có ý chí và từ nhỏ đã mơ ước phục vụ cho đất nước. Sau khi học hết cấp 3 anh đã thi và đậu vào trường huấn luyện cảnh sát. Khi ra trường anh cố gắng hoàn thành mục tiêu và mãi miết theo đuổi sự nghiệp mà thờ ơ với người bạn gái của mình. Điều này đã khiến bạn thân của anh có cơ hội xen ngang vào mối tình này. Những diễn biến tiếp theo của phim vẫn tiếp tục kể về cuộc sống và công việc của Trương Vĩ Kiệt với nhiều tình tiết lôi cuốn và hấp dẫn. Bộ phim 40 tập phát sóng này luôn đem lại lượng rating cao cho nhà đài cũng như doanh thu lớn cho nhà sản xuất. Năm 1983, Quang Lễ Kiệt gặp Trương An Na, một tiếp viên hàng không và nhanh chóng nảy sinh tình cảm. Họ hẹn hò trong 7 năm và quyết định về chung một nhà. Thời điểm kết hôn, Quang Lễ Kiệt đang là diễn viên được yêu mến nồng nhiệt. Vì thế, quyết định này của anh chỉ được số ít khán giả ủng hộ và rất nhiều người phản đối. Nhưng với Quang Lễ Kiệt, đây là một quyết định đúng và cần thiết. Nam diễn viên chia sẻ, từ nhỏ tôi đã thích không khí gia đình, thích về nhà ăn cơm, thích cả nhà quây quần trong phòng khách xem TV. Vì vậy, cảm thấy không thể thiếu nhau và muốn có một mái ấm riêng thì kết hôn thôi. Sau gần 30 năm, cuộc hôn nhân của Quang Lễ Kiệt và bà xã vẫn hạnh phúc như ngày đầu, được xem là gia đình kiểu mẫu trong làng giải trí Hoa ngữ. Anh cũng nổi tiếng về việc yêu thương vợ con, gia đình. Sau khi kết hôn, Trương An Na lui về hậu phương, trách nhiệm kiếm tiền, nuôi sống gia đình được giao hoàn toàn cho Quang Lễ Kiệt. Nam diễn viên lấy đây làm niềm vui, động lực để cố gắng hoạt động chăm chỉ hơn. Trong hơn 29 năm qua, những ngày lễ, những dịp kỷ niệm đặc biệt, Quang Lễ Kiệt đều dành thời gian đích thân đi chọn quà cho bà xã. Đôi lúc đó chỉ là một bó hoa nhỏ nhưng chứa đầy tình cảm, sự quan tâm mà Quang Lễ Kiệt dành cho vợ. Việc anh duy trì thói quen này trong suốt gần 30 năm qua là điều không nhiều người làm được. Quang Lễ Kiệt không thuộc nhóm nghệ sĩ giàu sụ tại Trung Quốc nhưng anh cũng có khối tài sản trị giá khoảng 20 triệu nhân dân tệ, khoảng 70 tỷ đồng đều được giao cho vợ đứng tên. Nhà, xe đi lại đều do bà xã của nam diễn viên đứng tên chủ sở hữu. Quang Lễ Kiệt chăm lo kiếm tiền nhưng việc kiểm soát tài chính trong gia đình, anh hoàn toàn tin tưởng vào bà xã. Quang Lễ Kiệt cũng nổi tiếng là nghệ sĩ có đời tư sạch. Nam diễn viên chưa từng vướng vào tin đồn tình ái nào nên càng giúp bà xã an tâm làm tốt vai trò hậu phương. Những năm sau này, Quang Lễ Kiệt vẫn đóng phim nhưng gia đình vẫn là ưu tiên hàng đầu của nam diễn viên. Vì thế, anh ít nhận phim hơn, để có nhiều thời gian bên cạnh bà xã. Đặc biệt khi cả hai ngày càng lớn tuổi, nam diễn viên cho biết luôn mong muốn tiến tới cột mốc hôn nhân vàng 50 năm với bà xã. Cả hai đang cùng cố gắng để viết nên cái kết đẹp cho cuộc đời mình. Hiện tại, vợ chồng Quang Lễ Kiệt có 2 con gái. Con gái lớn là Quang Phong Hinh đã hoàn thành thạc sĩ ngành giáo dục ở Úc. Cô cũng từng được đài TVB mời tham gia một số phim. Tuy nhiên, Quang Lễ Kiệt mong muốn con có con đường nghề nghiệp ổn định. Con gái nhỏ của Quang Lễ Kiệt hiện là sinh viên du học ở nước ngoài. Gia đình hạnh phúc với 4 thành viên được xem là tài sản lớn của Quang Lễ Kiệt ở tuổi 57. Hứa Thiệu Hùng trong vai Lục Khiêm. Nhưng ai là fan trung thành của những bộ phim trên đài TVB chắc hẳn sẽ không quên hình ảnh một nam diễn viên đã ở tuổi 70, gương mặt khắc khổ với dáng đi cục mịch chuyên đóng vai phụ. Đừng vội coi thường, bởi đó chính là đại gia ngầm máu mặt mà TVB phải kiêng nể. Viên 71 tuổi có cuộc sống xa hoa, không bị TVB soi xét về cát đến C. Lãnh đạo đài TVB luôn nể trọng Hứa Thiệu Hùng và gia thế của ông. Hứa Thiệu Hùng sinh năm 1948 tại Hồng Kông. Năm 1972, ông gia nhập khóa đào tạo diễn viên, từng là nghệ sĩ dưới trường STV trước khi trở thành ngôi sao chuyên đóng vai phụ ở TVB. Gần đây, ông còn nhận lời đóng phim tại Đại Lục. Trong sự nghiệp diễn xuất, ông góp mặt trong cả trăm dự án phim, nổi bật có Sứ Đồ Hành Giả, Mơ Cầu Phong Vân, Huyết Chiến.
Nhân vật phản diện Lục Khiêm đến một viên quan nhỏ tham danh hám lợi, câu kết với kẻ ác để hãm hại Lâm Sung. Vai diễn này được thể hiện bởi Hứa Thiệu Hùng. Sau vai diễn này, Hứa Thiệu Hùng cũng bị khán giả ghét lây. Tuy nhiên, ông vẫn là diễn viên chuyên nghiệp và gắn bó với nghề qua 5 tháng, bất kể vai diễn xấu đẹp, lớn nhỏ. Hứa Thiệu Hùng trong vai Đàm Hoan Hỷ hay còn gọi anh Hoan Hỷ, trong phim Mất dấu 3 năm 2020. 4 năm trước Đàm Hoan Hỷ là thanh tra CIB, sau đó bị cách chức. Đàm Hoan Hỷ là người của xã Đoàn Phúc Họa, là đại ca của Tiết Gia Cường, Sải Vinh và Lạc Thiếu Phong. Anh là cha của Đàm Lãng Tinh và Đàm Lãng Tình, kẻ thù của Ngụy Đức Sâm. Đàm Hoan Hỷ tham gia buôn bán ma túy ở Thái Lan. Đàm Hoan Hỷ không có chính nghĩa, không đến nỗi không có giới hạn, có thể bảo vệ chính mình vì lợi ích của bản thân, cũng có thể trung thành với công lý mà không làm tổn hại đến lợi ích của bản thân. Với màu trắng ở giữa và màu đen ở giữa, cả thiện và ác đều thoải mái chơi đùa. Đàm Hoan Hỷ sống lại từ cõi chết, một lần nữa bí mật tranh giành với Trác Khải và những người khác. Bạn bè trong giới gọi ông là Hùng Bên, chữ Bên viết tắt của Mercedes-Benz. Hứa Thiệu Hùng là nghệ sĩ đầu tiên thuộc biên chế ETV lái xe Mercedes đi làm từ những năm 1970. Gia đình của ông thuộc hàng đệ nhất danh gia vọng tộc ở Trung Quốc. Ông cố nội là lấy bộ thượng thư Thanh Triều Hứa Ứng Quỳ. Hứa Ứng Quỳ là tay chân tín phúc của Từ Hy Thái Hậu. Sinner cho biết năm xưa Hứa Ứng Quỳ có thể cưỡi ngựa đến tận Tử Cấm Thành, trở thành con nuôi Thái Hậu. Bác gái Hứa Thiệu Hùng là nhà văn nổi tiếng Hứa Quảng Bình, vợ đại văn hào Lộ Tấn. Chú Hứa Thiệu Hùng, ông Hứa Sùng Chí, là một quan chức quân đội cao cấp, từng làm việc dưới trướng Tổng tư lệnh quân đội Quảng Đông. Một người họ hàng khác trong gia đình, Hứa Sùng Thành, từng giữ chức cục trưởng Cục Giáo dục Quảng Châu. Gia đình tỷ phú Hứa Tấn Hanh ở Hong Kong cũng là họ hàng của Hứa Thiệu Hùng. Gia thế hiển hách, Hứa Thiệu Hùng chưa bao giờ tỏ ra trịnh thượng. So với rất nhiều người trong dòng tộc, tôi là người kém cỏi. Gia tộc tôi uy danh nhất là thời cố nội Hứa Ứng Quỳ. Lúc đó, ông làm quan to trong triều. Sau này, gia tộc đã suy yếu hơn hẳn rồi, ông nói. Về đời tư, Hứa Thiệu Hùng có tiếng là người trung thủy. Ông gặp gỡ người vợ hiện tại sau lần sang Singapore đóng phim vào năm 1985. Năm 1992, họ kết hôn. Vợ ông đã từng đổ vỡ hôn nhân trong quá khứ, có một con trai riêng. Hai vợ chồng sau này có một con gái chung. Những năm qua, Hứa Thiệu Hùng thường sống ở Singapore, chỉ về Trung Quốc đóng phim. Mới đây, diễn viên gạo cội chuyên đóng vai phụ của đài TVB Hứa Thiệu Hùng tiết lộ căn nhà trị giá 2,8 triệu đô la Mỹ tại Singapore. Theo thông tin được tiết lộ trên truyền hình, Hứa Thiệu Hùng sở hữu căn biệt thự này với giá 2,8 triệu đô la Mỹ. Hiện, nam diễn viên người Hong Kong đang hoàn tất thủ tục nhập cư tại Singapore. Gia đình tôi quyết định tới Singapore sinh sống, do con gái tôi làm việc ở đây, Hứa Thiệu Hùng bày tỏ. Ngôi nhà của tài tử TVB rộng khoảng 400 m², có 3 tầng, gồm 6 phòng ngủ và nhiều nội thất sang trọng. Hứa Thiệu Hùng chia sẻ ông rất yêu căn nhà của mình. Mỗi lần về nhà tôi lại không muốn rời đi, nó có sức hút đặc biệt, ông nói. Hứa Thiệu Hùng đang sống cùng vợ, con gái và mẹ. Phòng khách của căn nhà được thiết kế ở khu vực đón nhiều ánh sáng mặt trời. Đây là nơi gia đình nam diễn viên 72 tuổi thường xuyên tụ tập để trò chuyện và chia sẻ những khoảnh khắc vui buồn trong ngày. Hứa Thiệu Hùng nói rằng trong một ngôi nhà, điều quan trọng cần có là đầy đủ thức ăn, tiếng cười và sự ấm áp. Thành viên trong gia đình của nam diễn viên yêu thích bơi lội. Bể bơi của căn nhà được xây dọc theo phòng ăn và phòng khách. Một phòng khách khác của ngôi nhà, căn phòng này được thiết kế mang lại không khí ấm cúng. Vợ của Hứa Thiệu Hùng chia sẻ, bà rất thích nhìn phòng khách từ trên cao xuống bởi nó đem lại cảm giác thoải mái. Khu vực vườn cũng là nơi nam diễn viên yêu thích trong căn nhà. Nơi đây có nhiều cây xanh do chính tay ông chăm sóc.